Và mình đã được về Việt Nam. Hùng đã được nói tiếng Sài Gòn mọi người ơi. Ngủ bờ ngủ bụi ngoài đường, đầu đường xết chợ luôn. Có một đại gia đang săn đón mình. Hơi không an toàn một tí mà. Và từ bữa đến giờ là mình rất là bận bịu trong cái việc mà mình sắp xếp đồ nè, cũng như là mình sắp xếp công việc, cũng như là thời gian. Và đặc biệt là mình phải đến chỗ cục xuất nhập cảnh để chờ cái giấy tờ của mình kiểu như là được gia hạn thời gian này nọ để mà mình có thể về nước một cách hợp pháp nhất. Mình chỉ còn có 3 tiếng nữa là mình sẽ bay ra sân bay và mình sẽ bay đến Nam Ninh, và mình sẽ thuê một cái xe dịch vụ để đến được cửa khẩu của Lạng Sơn, và mình đã được về Việt Nam. Mình cũng khá là lo đó, thấy mình cười vui vậy thôi chứ trong lòng mình lo lắm luôn á. Hồi cách đây 3-4 năm trước á thì mình có học một cái dance camp ở Singapore, sau đó cái ngày cuối cùng là mình có đi ra cửa khẩu Malaysia, Johor, rồi sau đó mình bắt một cái chuyến xe rất là lậu luôn 9 tiếng để mà đến Kuala Lumpur. Ủa sao hồi đó mình gan quá vậy ta, mà đất nước của người ta nữa mà mình không sợ. Có lúc đó leo lên xe này nọ mà không biết gì hết trơn á, kiểu là cái xe đó bị đánh giá 1 sao nữa các bạn, chạy giữa đường nó đổi mình qua một chuyến xe mà trên xe quá trời người tùm lum tỉnh hết á, người nước này nước kia nữa, nhưng mà hơn lúc đó không có dịch. Vậy thì cho nên mình sẽ lấy hết cái sự dũng cảm của cái sự mà ngây thơ trong trắng không biết gì hết trơn hết á, mình sẽ về nước một cách an toàn thôi. Thì mình hy vọng là sau khi mình đến đó thì mọi thứ nó sẽ ổn định và mình có thể hoàn thành cách ly và coi thủ tục xuất nhập cảnh như thế nào. Và đặc biệt là hồi nãy mình mới giờ chuyến bay lên sớm 4 tiếng để mà mình có thể chắc chắn một điều là khi đến cửa khẩu người ta vẫn làm việc và người ta chưa có đóng, chứ không thôi mình nói tới cái đoạn Nam Ninh thì thực sự mình cảm thấy là cuộc đời này rất là may mắn. Mình luôn tin là vũ trụ sắp đặt mọi thứ và để cho những người cùng năng lượng gặp những người cùng năng lượng, và thực sự là mình tin một điều là khi mà bạn sống tốt, bạn luôn sẵn sàng giúp đỡ người khác thì sẽ có muôn vàn người tốt sẵn sàng giúp đỡ bạn. Thì là cách đây gần 1 tháng rưỡi trước, là đâu đó gần đầu tháng 9 luôn á, là mình có đến lãnh sự quán mà mình ít bao giờ ra ngoài lắm, tại vì mình đi là kiểu đôi lần thôi, tại vì nó rất là xa. Thì tình cờ mình có gặp một chị trước chị Vân nữa, cảm thấy là rất là vui khi mà gặp được đồng hương, nhưng mà kiểu chị nhiệt tình và chị sẵn sàng giúp đỡ mình. Chị tư vấn, chị nói là em đừng lo, em cứ đi đường bộ đi này nọ, chị có bạn bè này nọ giới thiệu này nọ để cho em đi đó. Thì mình biết, mình nói thật và mình có nói với chị vậy luôn. Sau tầm cỡ nửa tiếng nói chuyện với nhau, trao đổi cuộc sống, mình biết chị cũng là người Sài Gòn luôn, giúp mình rất là nhiều. Nhưng mà lúc đó thì mình chưa biết là thời gian chính xác mình có thể về nước là khi nào á. Tới hiện tại là gần 1 tháng mấy sau á, mình có bao giờ mình nói chuyện mà mình gặp đâu. Cái xong tình cờ tự nhiên hôm nay mình mới phát hiện ra là cái anh ở bên lãnh sự quán mình cũng được anh lãnh sự quán giúp đỡ mình rất là nhiều luôn. Thì anh mới bảo là từ Nam Ninh em phải bắt một cái xe để đi từ đó đến cửa khẩu, nhưng mà vì anh thì đi theo cái diện khác, còn mình đi theo cái diện dân thường đó, thì mình không biết gì hết. Nó chết rồi, bây giờ liên hệ ai đâu biết đâu, mà taxi là chắc là cho xỉu tiền luôn đó. Cái xong mình mới nhớ tới chị, thì đoạn này mình mới nhắn tin cho chị, thì chị trời ơi 3 giây sau chị trả lời một câu là chị luôn sẵn sàng giúp đỡ. Trời chị mới tìm cho mình cái người tài xế này nọ cái kiểu, là chị đã tìm được cho mình một chú lấy giá rất là rẻ. Nãy mình mới chụp hình gửi chú cái mặt mình để chú ra sân bay chú đón mình luôn, rồi đưa mình tới cửa khẩu luôn. Trời ấm lòng thật sự, và giá rẻ hơn phân nửa cái giá chị đi luôn. Hồi xưa chị dặn dò mình đủ điều, chị nói là không gì phải sợ nha, này nọ có gì là phải gọi điện thoại cho chị liền, chị sợ là chị ngủ thôi. Nói cầu nguyện thôi, nhưng mà at least thì là mình gặp rất là nhiều người tốt và mình rất là vui, và mình muốn chia sẻ với mọi người cái thông điệp là gieo nhân nào sẽ gặt quả đó. Và may tầng nào sẽ gặp may tầng đó. Mình luôn hy vọng là mọi thứ tốt đẹp sẽ đến với mọi người, và cũng hy vọng là đến với mình. Thì cho nên là dọn dẹp thôi, và mình sẵn sàng vào. Let's go. Và hôm bữa là trong cái ngày cuối đó là mình có mua một vài cái món đồ nữa mà mình quên show với các bạn, và bây giờ mình sẽ show ha. Mình đã mua Vaseline để mà có thể dùng cho lông mày với lại lông mi. Tiếp theo là một bạn xịt khoáng. Mình sợ là cái lúc mà mình đi về Lạng Sơn rồi bắt đầu thay đổi thời tiết ở Hà Nội này nọ các kiểu, rồi lúc mà vào Sài Gòn này nọ da nó sẽ bị kích ứng, cho nên là mình sẽ mua một chai xịt khoáng luôn. Cái bạn nào chưa coi cái clip Muji của mình á thì xem nha. Thì là mình rất là thích cái Muji, mà cái cửa hàng mà mỗi ngày mình đi làm mình đi ngang đó, mình định ghé đó mình mua. Nó đóng luôn rồi, nó rào lại giống như nó muốn xây một cửa hàng mới vậy á, mà của một cái hãng khác. Cho nên là mình ghé một cái shop gần đó để mình mua một chai tinh dầu hương chanh. Đây là bịch nước súc miệng, rất là dễ thương luôn. Thì đây là một bạn mặt nạ mắt, một đống luôn. I love you.
Tiếp theo là một chai serum để mà dưỡng cho tóc, rất là thơm luôn, nó không chịu lấy nét mọi người. Và đây là một cái món mà mình cảm thấy rất là thú vị, mà mình chỉ mới thấy trên mạng thôi chứ mình chưa có thấy ở ngoài. Nó là một cái chai rửa mắt giống như một chai nước hoa vậy đó, hoặc là dễ thương quá ha. Thì là mình sẽ chế nước vô cái đồ úp và mình sẽ úp thẳng vô tròng mắt của mình và mình sẽ rửa mắt luôn. Thì rất là phù hợp cho mấy bạn bị cận với lại đeo len á. Và cái cuối cùng là một chai kem đánh răng. Mình xài rất là hao nha, nhưng mà sao xài hoài không hết luôn á, để mà trong quá trình này mình xài luôn tại vì mình thấy cũng rẻ. Ok, và đó là những gì mà mình đã mua được để chuẩn bị về nước. Thì nói sao? Vậy là chuyến hành trình của mình nửa năm nay tại Trung Quốc cũng đã dần sắp khép lại rồi. Đây là cái nơi ở cuối cùng của mình tại Trung Quốc Thượng Hải. Tuy là trong khoảng thời gian mà mình ở Thượng Hải trong nửa năm qua á, thì mình ở rất là nhiều nơi, di chuyển rất là nhiều nơi luôn và thay đổi cái địa điểm nơi ở từ tỉnh này sang thành phố khác. Thực sự là mỗi nơi nó truyền cho mình một cái năng lượng và một cái cảm giác giống như là một người bạn vậy đó. Thực sự mình sẽ rất là nhớ nơi này và mình đang trên đường để mà có thể đi đến một chuyến xe để mà đến cửa khẩu Lạng Sơn và từ đó mình sẽ có thể nhập cảnh về Việt Nam. Qua được cái cổng này là mình đã tới Lạng Sơn rồi. Mình mệt quá. Và hai cái vali của mình gần 30 mấy ký luôn. Thêm cái túi nữa. Hai let's go. Nói chung là mình đã tới đây được gần hơn 1 tiếng rồi và thực sự mình chưa được nhập cảnh nữa tại vì mình đang bị kẹt vào rất là nhiều. Mình sẽ kể cho các bạn nghe sau. Nhưng mà thực sự là trời mưa này nọ rồi mọi thứ rất là lạnh. Nhưng mà được một cái thì là các anh chị và các cô chú ở đây rất là dễ thương. Vì lý do là trục trặc rất là nhiều luôn cho nên là mình vẫn phải ở lại cục nhập cảnh rất là lâu luôn, tầm tới 4 tiếng đồng hồ. Thì thực sự là các cô chú ở đó rất là dễ thương và còn hỏi mình có ăn cơm chưa nữa. Nhưng mà thực sự ra là mình gặp rất là nhiều cái trục trặc ngay cái đoạn mà mình book cái khách sạn cách ly á. Dù là mình đã book trước nửa tháng trước rồi nhưng mà vẫn có nhiều cái xảy ra vì thời điểm này không có ai về Việt Nam hết. Xong lại chạy ngược, bắt nguồn từ Trung Quốc, chảy qua địa phận Việt Nam mình, qua thành phố Lạng Sơn rồi lại chảy ngược lại Trung Quốc. Wow. Trong quá trình mà mình cách ly ở đây á, chỉ có 7 ngày thôi nhưng mà lại lên đến 9 ngày tại vì có một vài cái trục trặc lại nữa đó. Thì thực sự ra là trong quá trình mình đang ở cái nhà khách này nè, thực sự là mình rất là mệt và rất là tiêu hao nhiều năng lượng. Mình cảm thấy rất là đuối sức luôn và mình đã không có blog, không có nhắn tin, không dùng bất cứ điện thoại gì trong vòng nửa tuần luôn. Và mình lại phải chuyển khách sạn cách ly vì một vài vấn đề nào đó để mình đến một nơi khác nữa và mình đã phải ở chung phòng với một người khác nữa lúc mà đang cách ly luôn á. Nhưng mà thực sự thì rất là thú vị, mình sẽ kể chuyện này sau nha. Còn bây giờ thực sự là ở Lạng Sơn mình dự định quay rất nhiều vlog luôn, nhưng thực sự mình không còn một tí năng lượng nào nữa để quay. Và thực sự mình đã cố gắng rất nhiều ở đây, thực sự rất là tốt, nhưng mà rất là nhiều cái thực sự mình đã lặp lại rồi phải không? Thì đó, mình không biết nói nên lời nào nữa cho nên ngày hôm nay mình đã rời đi rồi. Mình sẽ đến Nội Bài, hy vọng sẽ có những chuyến hành trình tốt hơn, mới hơn và cuộc sống mình sẽ dần trở lại. Hay, cố lên nào. Và sau 3 tiếng hơn mình đang ở sân bay Nội Bài và mình sẽ vào trong check-in, nhưng mình đang chờ một bạn đó ở Hà Nội và bạn đó sẽ có đồ gửi cho mình. Thì mình sẽ gặp bạn đó xong mình sẽ vào mình check-in. Thì mình tới đây hơi sớm. Ý đã đến rồi. Thank you. Cảm ơn em. Đây là một món quà chuẩn bị rất từ lâu. Yay. Thank you. Anh còn ở bên Trung Quốc.
Thank you. Cái gói quà thôi đã thích rồi đó. Kiểu là minimalist là thấy khoái rồi. Oh. Ok, 10 điểm. Trời đất ơi, so cute em ơi. Ở đó. Cảm ơn. Xin chào giọng. Đây à. Và mấy bạn biết gì không? Hiện tại mình đã được nói tiếng Việt rồi. Mình đã về tới Sài Gòn. Hiện tại thì mình đang đợi rất là đông luôn để mà lấy hành lý, cho nên là mình cũng không có dám lại gần chỗ đó, cho nên mình sẽ đứng đây. Và có một sự đặc biệt, đó chính là có một đại gia đang săn đón mình ở ngoài cửa, chuẩn bị lấy xe đưa rước mình rồi các kiểu. Đại gia của mình nha các bạn, lần đầu mình công khai luôn, ghê chưa? Nhưng mà hiện tại thì mình vẫn phải đợi. Và đại gia ấy đang ở ngoài, và mình sẽ lấy đồ xong mình sẽ đi ra. Ok, còn bây giờ thì phải chờ chút xíu nữa. Hello. Cuối cùng đã được nói tiếng Sài Gòn mọi người ơi. Vui quá. Nửa năm. Welcome home. Yeah. Yay. Đây là đại gia của tôi. Bạn ý đã lái xe ra. Hi Bông. Hello. Dù trời mưa nhưng mà Bông vẫn lái xe ra. Và cảm ơn sự tài trợ của chị Ái. Và Bông đang chở mình đi ăn. Nói chung đi ăn cái gì cũng được, chỉ cần đặt chân về quê hương đất nước thôi là mọi thứ đã trở lại bình thường. Ok. Hello mọi người. Hello mọi người, đây là bạn Bông, hãy follow kênh TikTok của Bông. Cho nên là Bông sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm sao để làm ma thuật về âm thanh. Ok, bây giờ mình sẽ đi ăn. Hiện tại thì tụi mình sân bay và đến thẳng luôn quận 7 chỉ để là ăn hai đi lao. Và giờ mình với Bông đã hứa với nhau là sẽ đi ăn với nhau. Nhưng mà hôm nay sinh nhật của Bông, nhưng mà Bông sẽ khao mình. Trời đất ơi, ghê không? Lúc mà ở chung thì mình không có ăn hải đi lao mà mình ăn lẩu Nhật không mà. Tại vì mình rất là thích lẩu Nhật. Cái xong giờ về đây mình lại ăn hải đi lao, rất là buồn cười luôn. Và bây giờ mình sẽ đi ăn. Và ngày hôm nay đại gia của mình đã đãi mình. Và đại gia của mình surprise. Khoan lấy nét cái lại. Surprise. Welcome back. Welcome back to my channel. Quà của bạn Võ Hành Di nha. Thì ra cô bé đi trễ là như thế này đây sao? Đúng vậy. Nhưng mà anh thực sự rất là cảm thấy buồn khi mà chơi với Vi rất là nhiều năm nhưng mà Vi lại chọn màu xanh. Ủa? Không hiểu luôn. Màu xanh là màu hy vọng á anh. Màu hồng. Đúng. Màu hồng nha. Màu ok. Màu hồng nha. Cái nến màu cam nữa. Thật sự hấp dẫn luôn. Mình tự chuẩn bị đi nè, tức quá. Phải ơi. Ok, hope là bây giờ anh đã về và mọi thứ ổn định và hy vọng là sắp tới sẽ có nhiều cái may mắn hơn. Trời ơi, đúng